Chào mừng quý vị đang cùng đến với chương trình Người Kết Nối. Quý vị thân mến, chúng ta lại tiếp tục cuộc hành trình để mang đến những điều vui vẻ, hấp dẫn và bất ngờ dành cho những người họ phải sinh sống làm việc xa quê hương của mình. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng chào đón những gương mặt họ làm những nhiệm vụ là những người kết nối. Xin được giới thiệu đó chính là ca sĩ Sĩ Thanh. Tại sao em lại về với đội anh trễ đến như vậy? Những tuần trước anh mong em lắm. Thường người ta nói chùm cuối hay xuất hiện cuối. Đúng rồi, anh mỹ nhân Verdes mà phải xuất hiện cuối cùng đó. Thế là lý là tại sao hôm nay em xuất hiện trễ như vậy. Và chúng tôi xin được giới thiệu hai người còn lại đang nhìn chúng tôi với ánh mắt rất là ghen tị. Xin được giới thiệu người phụ nữ mặc một cái bộ váy với một đôi vai trần rất dễ thương, đó chính là ca sĩ Miko Lan Trinh. Và người phụ nữ Nguyên Khang từng yêu mến ở những số đầu tiên khi đồng hành đầu tiên cùng với Nguyên Khang, đó chính là diễn viên Cát Tường. Từng yêu mến. Tụi mình bị vô lãnh cung mà. Hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu chuyến hành trình của mình tiếp tục đến đất nước mặt trời mọc, nhưng là một nhân vật hoàn toàn mới. Mình sẽ đi đâu đi Sĩ Thanh? Hôm nay mình sẽ đến một vùng gọi là Kyushu. Nhân vật mà chúng ta sắp sửa theo dõi mà Sĩ Thanh đi gặp đó là anh Phạm Hùng Cường, năm nay 32 tuổi. Anh làm một nghề rất là đặc biệt, đó là trợ lý giáo sư của Đại học Kyushu. Như vậy chúng ta sẽ cùng xem coi là cảm xúc của anh như thế nào khi ngày đầu tiên gặp Sĩ Thanh nhé. Hello, Sĩ Thanh xin chào mọi người. Các bạn đã đến với chương trình Người Kết Nối. Mọi người cũng thấy hôm nay Sĩ Thanh đang có mặt tại thành phố Fukuoka của đảo Kyushu. Biển trong xanh, thời tiết rất là đẹp. Tỉnh Fukuoka thuộc vùng Kyushu phía tây Nhật Bản, là trung tâm du lịch quốc tế với hơn 2 triệu khách nước ngoài đến tham quan hàng năm. Chúng ta đang trên đường đến trường Đại học Kyushu, một ngôi trường hết sức là xinh đẹp để gặp anh Cường. Wow, đây là một ngôi trường rất là to và rất là đẹp. Đây là lần đầu tiên mà Sĩ Thanh đến Nhật, cũng là lần đầu tiên mà Sĩ Thanh có thể ghé được một trường đại học Kyushu, một trong những ngôi trường rất là to và rất là hiện đại của Nhật. Bây giờ mình vô mình tham quan nhé. Đại học Kyushu là một trong những trường đại học quốc gia hàng đầu tại Nhật Bản. Ito Campus nằm ở gần ven biển phía tây thành phố Fukuoka, với diện tích khu đất là 275 hecta, gấp 20 lần diện tích của Đại học Armit tại thành phố Hồ Chí Minh. Đôi ghê, 20 Trường lần. Đại học Kyushu là khuôn viên đại học rộng nhất ở Nhật Bản. Chính vì vậy, người ta thậm chí còn dùng cả xe buýt để di chuyển trong khuôn viên trường. Trong trường còn có đầy đủ các cơ sở vật chất phục vụ đời sống sinh hoạt như cửa hàng tiện lợi, quán cà phê, tiệm hamburger. Này giống cái thành phố thu nhỏ. Nghe nói là anh Cường hiện đang làm việc ở đâu đó trong ngôi trường khổng lồ này. Ai mà được vô trường này học thật là sung sướng và hạnh phúc. Trời, ước gì Anh có thể quay ngược thời gian, có thể vô đây học được một lần. Anh Cường đâu ạ? Phải anh Cường đó không? Anh ơi! Anh ơi! Hello! Hello! I'm looking for Mr. Cường. Yeah, I'm Mr. Cường. Oh, really? Yes. Anh Cường hả? Oh, nice to meet you, anh Cường. Nice to meet you. Anh nói được tiếng Việt mà đúng không? Yeah. Mình nói tiếng Việt cho nó. Tại vì em đâu biết người Nhật hay là gì đâu, nói tiếng Anh. Next FC này. Nhìn mà ông cũng giống người Nhật mà. Về công nghệ Hero. Công nghệ Hero. Bên nhiên liệu. Đây chính là nhân vật chính của kỳ này, anh Phạm Hùng Cường. Anh hiện đang làm việc với tư cách là trợ lý giáo sư ngay tại trường đại học Kyushu này. Thật là quá xuất sắc. Anh Cường đang làm việc ở một nơi như thế nào vậy nhỉ? Hả? Bây giờ anh ấy sẽ dẫn chúng ta đi tham quan nơi làm việc của mình. Kiểu như giống như những bộ phim hành động thường thấy vô những cái trung tâm nghiên cứu lúc nào cũng màu trắng, nó hơi rợn rợn người được chút xíu. Là Thanh chuẩn bị làm nạn nhân á. Anh vô được không ạ? Được. Hello. Hello. Ơi, muốn sọt không vậy hả? Đây là Chỗ tên nghiên cứu là mặt. thầy của anh, giáo sư của anh. Thầy của anh hả? Đây là trung tâm nghiên cứu về tế bào nhiên liệu thế hệ mới, nơi anh Cường làm việc. Một căn phòng đơn giản trông giống như một văn phòng làm việc bình thường, nhưng thực ra là nơi thực hiện những nghiên cứu vô cùng tiện lợi cho cuộc sống. Đây là chỗ bàn làm việc của mình. Đây là bàn làm việc của anh hả? Tức là cho nên mọi người có thấy là một góc làm việc rất là nhỏ và xinh xắn của anh Cường.
Cái công việc hàng ngày của anh ngày nào anh cũng phải làm hay công việc mấy tiếng là thế nào? Một ngày thông thường là mình làm việc từ lúc 9 giờ sáng. 9 giờ sáng. 9 giờ sáng đến đây và Tới suốt đêm không anh? có tầm khoảng lúc tùy từ hôm. Dạ. Thông thường tầm khoảng 10-11 giờ mình quay trở về. Thử hỏi thăm giáo sư của phòng nghiên cứu xem giáo sư có ấn tượng như thế nào về anh Cường nhé. How about Cường? Is he good? We are working together, Yeah. and he achieved a very good research results and published research paper. Yes. And I very Very nice. very nice. Thực tế thì anh ấy đang thực hiện nghiên cứu gì vậy? Hãy để anh ấy dẫn chúng ta đến phòng thí nghiệm. Trong phòng thí nghiệm bày rất nhiều những loại máy móc có vẻ phức tạp. Nghe nói là anh Cường lúc nào cũng vùi đầu trong căn phòng này, có khi là dành trọn vẹn cả một ngày để nghiên cứu. Đây là nơi làm việc của mình. Đây là nơi làm việc của anh ạ. Đây gọi là loại fuel cell, loại fuel cell thế hệ mới. Fuel cell thế hệ Fuel cell mới. thế hệ mới, loại pin nhiên liệu. Ôi, thế hệ pin mới nó mà nhẹ hả? nó có thể là dùng thành phần chính là từ bột kim loại. Pin nhiên liệu này thì nó chuyển hóa năng lượng từ hydro thành nguồn điện mà nó không thải ra nguồn điện ở đây mình dùng được, mà cái loại pin này thì nó không thải ra các loại khí độc hại ra ngoài môi trường, rất là thân thiện với loại môi trường. Ôi, Anh Cường hiện Hay đang vậy? phát triển hệ thống tế bào nhiên liệu hay còn gọi là pin nhiên liệu, sử dụng khí Ồ, cái này hay hydro lắm đấy. và hạn chế đốt nhiên liệu nhưng vẫn có thể phát điện được một cách hiệu quả. Anh dùng công cụ này để lặp đi lặp lại các thí nghiệm hóa học nhằm nghiên cứu về hệ thống phát điện trong tương lai có hiệu suất cao, giá thành thấp, thân thiện với môi trường. Cái này nếu mà để làm được anh phải học máy móc này. Cái này thì là do ý tưởng của mình, là tự mình do ý tưởng của mình. Xong bắt đầu là mình vẽ ra cái bản vẽ, xong bắt đầu là bên nhà thiết kế người ta sẽ sản xuất cho mình. Ồ, hay quá Ý vậy. tưởng của mình. Ôi nắng quá. Đây là sản phẩm mà kết hợp với cả công ty cái bình lớn thế này. Dạ. Chính là ứng dụng của một loại pin nhiên liệu đó. Còn đây là máy chứng thực Hybrid Demonstration Unit do công ty Mitsubishi và công ty Hitachi cùng hợp tác phát triển. Sử dụng khí hydro và carbon monoxide được sinh ra trong quá trình cải thiện khí ga thành phố để phát ra nguồn điện và tích tụ lại trong pin năng lượng khổng lồ. Hiện nay thì đang trong quá trình chạy thử nghiệm, được 5% và mình nghĩ là trong tương lai cung cấp nhiều hơn. Dạ. Thật mong chờ tới tương lai quá đi. Đây là một trong những ứng dụng tuyệt vời từ loại pin nhiên liệu mà tập đoàn Toyota đã sản xuất ra một loại xe đây tên là Mirai. Mirai là dùng pin nhiên liệu. Wow. Vào năm 2015, hãng Toyota của Nhật Bản đã sản xuất ra loại xe hơi có tên Mirai chạy bằng nhiên liệu hydro. Ngày nay, do ý thức quan tâm đến môi trường của người Nhật cũng được nâng cao, nên loại xe này đặc biệt được ưa chuộng đến mức là cho dù có đặt hàng trước thì cũng phải đợi đến 3 năm. Những người đã phát hiện ra ý tưởng tuyệt vời về tế bào nhiên liệu hydro này chính là nhóm của anh Cường và các thành viên của trường đại học Kyushu. Nhưng mà mình chạy trong vòng bao lâu thì hết pin? Mình có thể là sau một lần nạp nhiên liệu hydro thì mình có thể chạy được 500 cây số. 500 cây số mình làm một lần 3 phút thôi đúng không? Khoảng 3 phút. Khoảng 3 phút. Bây giờ không biết là mình vô mình chạy thử được không? Thì bây giờ mình thử chạy thử. Thử chạy thử. Vậy là mọi người nhờ giáo sư Taniguchi Shunsuke lái xe để được một lần cảm nhận cảm giác được ngồi trên chiếc xe hơi hiện đại này. Thứ hai sẽ là người thử đầu tiên của Việt Nam. Giờ chúng ta đi thôi, let's go. nhưng mỗi lần sạc là phải có cái đồ sạc hay là phải Nó phải cắm Chả vô có nguồn điện. trạm sạc. Xe này rất là đẹp luôn. Mà cảm thấy mới quá. Chứ bây giờ khoảng bao nhiêu tiền? Hiện nay xe này thì giá bán tầm khoảng là 700 man, tức là tương đương khoảng 1,6 tỷ Việt. 6 tiền Việt. Với tỷ giá bây giờ khoảng 6 tỷ Việt, nhưng mà đã có trợ thuế, trợ giá từ chính phủ. Và trong tương lai, và cái xe này thì đắt hơn cái xe bình thường chạy bằng xăng khoảng 2 đến 3 lần. 2 đến 3 lần, và trong Gấp 2 đến 3 lần lận.
Wow. Mà em thấy rất là êm. Chắc lái xe là đẹp nữa. Đặc biệt là không thải ra Không tẩy thôi. Khí thải. Khí thải nào vậy hả? rất thân thiện môi trường. Khí thải chính là nước, Khí thải. hơi nước. Dạ. Đây là lần đầu tiên mà em gặp một người mà em cảm thấy ngưỡng mộ cực kỳ. Trong tương lai có thể là mọi người vì để bảo vệ môi trường thì sẽ dùng một cái loại pin đó để thay cho xăng. Vâng. Và cái điều nữa mà Nguyễn Khang thấy đó là nó sẽ rất là an toàn. Ví dụ như là xăng á, thì có thể xảy ra những trường hợp như là cháy nổ. Nhưng nếu mà dùng cái loại pin này á, thì chúng ta thấy là nó thứ nhất là tiết kiệm nhiên liệu, Đúng thứ rồi. hai là nó an toàn hơn so với xăng. Nhưng mà quan trọng là thân thiện với môi trường. Thân thiện Nhưng mà với cái môi cảm giác trường. lúc mà em lên trên đó em ngồi em đi thử thì nó có giống xe bình Y thường không? chang xe bình thường. Không có gì khác hết trơn khác hả? biệt gì êm Chạy hơn. cái độ Nhưng mà cái biết tốc con nghĩ độ là á. êm hơn chứ. Ý là đúng gì không? đây? Êm hơn. Cái tốc độ á, nó có chạy đạt được nhanh bằng cái tốc độ của bình thường không? Y chang xe bình thường. Chỉ có bây giờ á, là người ta chưa thật sự trong quá trình để người ta nghiên cứu để tìm ra một cái loại pin nào nó bằng ngang giá tiền xăng bây giờ. Chứ thực ra cái xe đó, cái giá pin mà bây giờ mọi người Hơi đang mắc dùng đó. nó hơi cao, gấp khoảng gấp 3 lần chiếc xe bình thường. Không, cái vấn đề này là khi mà người ta chưa đưa vô sản xuất hàng loạt, bởi vì cái giá thành á thì nó còn cao. Nhưng Đúng mà rồi. nếu tương lai mà nhiều xe mà sử Đúng dụng rồi. như vậy á, thì người Nhưng ta mà phải hiện giờ sản là xuất. bên Nhật đã có nhiều xe này chưa? Chưa có chạy, người ta đang trong quá trình thử nghiệm, nhưng mà cái đó là cái sản phẩm đầu tiên. Buổi trưa, vì quá bận rộn nghiên cứu nên anh Cường thường ăn trưa luôn trong trường. Bọn anh vẫn Ăn đây hả? ăn ở đây. Căng tin trường vào thời gian nào cũng đông sinh viên nên rất náo nhiệt. Điểm hấp dẫn của căng tin là có thể ăn uống vừa rẻ vừa no bụng. Tự chọn món mình thích trong số hơn 20 món có trong menu thường ngày như cơm cà ri, mì ramen, các món cơm khác. Sau đó họ tự phục vụ. Món mà Sĩ Thanh đã chọn là Trăm mấy cũng được, 70.000. Thường mấy trường đại học là giá tầm này. Ai nói Nhật mắc thế Nhật rẻ thế mồ luôn ha. Mắc Mua là sắm mắc rẻ nha. đó. Mua sắm tính ra rẻ hơn Thái Lan đó chị. Cái gì vậy? Salad gà. Gà. Ủa cô ăn chay Chị nó lạnh gì vậy? Ăn rau. Cơm có S2. S. SS. Ồ, ở đây có cơm. Như quần áo có loại luôn. S, M, L, XL, ai ăn nhiều. Em Watashi no em Thế Hành chỉ ăn kiểu Omisosu. S thôi. S cũng nhiều bộ. S là chén cơm đầy. Ngon quá. SS Không có XS đó ha. Super Có small. bán một đồng nghiệp hộp. của anh Cường cũng ngồi vào Có ăn ăn chén chung cơm với không mọi đó người. không? Hả? Chén cơm nó ăn không? Em ăn chén Đây là bạn Hương Trời Nhật ngon bộ. nghiên cứu sinh năm thứ nhất ở Chan nước tương cho ăn cũng ngon rồi. Đây nè hả? Ăn cơm chung với cả nhóm nè. Ở này trong nhóm này đúng không? Trong nhóm. Ngoài ăn ở đây mọi người có đi ra ngoài ăn uống rồi đi chơi. You guys often go out hang out? sau khi làm việc xong hang out. No. Too far away from them. Too far away. Em ở đây học tập của anh Cường cũng 1 năm rồi thì em thấy tính cách của anh Cường như thế nào? Anh Cường rất là thân thiện với mọi người. Nói nó đồng Cường thì ai cũng biết. He's too busy at work, you know. So busy as well. Yeah, he's a hard worker. He was the best student, I think. As best student? He was. Có vẻ như là các đồng nghiệp cũng rất ngưỡng mộ phong cách nghiên cứu của anh Cường. Anh Cường thường hay thức đến tận khuya để nghiên cứu. Hôm nay vì có chương trình từ Việt Nam đến thăm nên anh đã cố gắng thu xếp hoàn thành công việc sớm. Mấy người học nghiên cứu là cô biết mà, là say mê lắm, quên thời gian. Khô khéo luôn. Đây là Ngày xưa lý ra cô nhà tương lai của cán bộ cô là vậy nè. của trường. Đó học lý học mấy em bộ. Đây là tòa nhà nơi anh Cường đang sống, được gọi là Danchi, là kiểu nhà ở tập thể đã có từ ngày xưa ở Nhật. Vì không có thang máy nên mọi người leo thang bộ lên tầng 4. Hàng ngày lên đây chắc tập thể dục luôn ha. Tập thể dục tập tầng 5. Tầng 5. Ok. Tôi thấy cũng bình thường. Nó là một cái khu vậy thôi. Nhưng mà dù sao cũng sướng hơn công phượng ngồi. Khu phức hợp. So sánh khập khiễng. Hồng Anh à? Nó đừng đem con phượng nó nói. Nhà này rất là rộng luôn á. Gần
kìa. Không anh nhìn Trời nhạo chả có gì. nó đơn giản. Trống Sao trống trơn trống trơn vậy? Rất là thoải mái. Để coi tủ lạnh anh thường ngày có cái gì vậy anh? Bây giờ Rồi, hiện tại lồng tủ lạnh chứ. chị Sữa. Cũng có nhiều đồ ăn đó chứ. Sao coi nè. Cúng lục mà phải đặt nói tôi. Anh có Người xả ta lục hả? tủ lạnh thôi. Ai đem qua đây cho anh nhỉ? thỉnh thoảng có người từ Việt Nam về thì Gì? anh nhờ họ. Tự đem tới sáng phải giữ xả. Anh hay nấu món gì? Thỉnh thoảng là Đúng mình rồi. món cà rang thịt, đây không món thịt nhưng mà đó. Thấy không, chị thấy người ta lục, người ta lệ lịch sự nhẹ nhàng Đúng không? rồi. Thì tủ lạnh có cái gì chỉ có bia thôi. Phải bia không? Bia bia. Mình phải bia không ạ? Bia đây. Em muốn thử không? Thôi à, em không. Trời, Thanh muốn gật đầu lắm rồi. Nhưng Thanh đang quay. Thì hồi nãy tham quan vòng vòng nhà anh thì em thấy là tất cả mọi thứ nó rất là đơn giản. Bởi vì là mình đang là độc thân thì mình hoàn toàn là chỉ về đây chỉ về để ngủ. Ngủ quạt máy hả? Thường người ta ngủ điều hòa. Hàng ngày anh hàng ngày em chi tiêu rồi phải trả tiền nhà. Và tiền lương của anh thì anh phải phân bổ nó như thế nào? Nhà này thì mình may mắn thì được trường hỗ trợ nên mỗi một tháng mình chỉ trả tất cả điện, nước, ga, tiền thuê nhà thì khoảng hơn 2 man một chút thì tương đương tầm khoảng 4,5 triệu tiền Việt. Hàng ngày anh làm ở trường đại học thì một tháng thì thế nào? Thì người lương thì là ở Nhật thì người ta dễ tính theo năm, 850 triệu đến 900 triệu trên một năm. Nhưng mà người ta phải trừ tiền thuế đi thì mình sẽ nhận được ít hơn. Thực ra là cuộc sống chi tiêu ở đây thì nó không đến nỗi quá đắt đỏ so với cả Hà Nội. Mọi thứ rất là rẻ. Ủa vậy hả? Chứ em vẫn nhiều người nói là sống ở Nhật khá là đắt đỏ. Cái gì đó tiền nó cũng cao. Nếu như giá mình tiền có đi cao. chơi ở ngoài, còn đối với mình thì suốt ngày mình đi lên trường. Anh lên trường xong về nhà. Về nhà. Anh thật là mẫu người đàn ông mẫu mực. Tại đây, Sĩ Thanh đã sẵn sàng cho nhiệm vụ chính của mình. Thì ngày hôm nay em đến đây như một người kết nối với chương trình, sẽ đem những món quà từ quê hương của anh, từ chính gia đình của anh gửi đến anh như một món quà để động viên tinh thần của anh. Đây chính là khung cảnh ở gần chỗ nhà mình. Đây chính là bác gái. Bác mời các cháu vào nhà uống nước. Bác trai, bác gái. Đây là vùng thôn quê đi bằng ô tô. Giới thiệu với chương trình bố của Cường là bố. Anh nhìn giống bố quá hả? Em rể của Cường. Hướng thì đây là con của Hướng. Đây là bạn cùng học của Cường từ thuở nhỏ, bạn Hoàng. Anh đi từ năm 2008. Tháng Giêng bắt đầu là sang bên Hàn Quốc. Và anh học tập ở bên đấy. Cảm động. Anh thì ít thời gian học, ít thời gian mà nói chuyện. Thường là cứ tầm độ chập tối thì gọi điện cho anh thì là anh bắt máy. Còn những cái tầm này cứ bảo là con bận lắm, mà không biết anh bận với cái gì mà coi như là cứ nói là cứ bận thôi. Nhà mới làm đây là để cưới em gái. Cường từ nhỏ đến lớn là Cường sinh ra là lớn lên ở ngoài kia, Đại Cường. Cường ơi, con còn nhớ căn nhà này không? Con từ bé cho đến lúc học đại học xong ra trường con đi nước ngoài vẫn còn ở căn nhà này đây con ạ. Nói chung là ngày xưa thì anh Cường hay ngủ ở đây, bố thì ngủ trong, anh Cường đây. Lúc học đại học là bao nhiêu mất điện, nó bắt tất cả đêm là coi như là để quà quà cho anh Cường để anh Cường thi đỗ đại học đấy. Giới thiệu chương trình. Đây là 2 cái ghế của em. Hai anh em một phòng. Đây căn phòng này đây. Báo cáo với chương trình đây là một tủ kỷ niệm. Dù rằng nó cũ hay nó hỏng hay như thế nào cũng vẫn cố gắng giữ gìn. Bao giờ mà coi như không giữ gìn được nữa thì mới thôi. Chiếc xe đạp này thì báo cáo với chương trình là chiếc xe đạp này là đã 2 triệu Cường là coi là anh Cường một vòng coi như là đi trường đại học Bách Khoa. Khi mà Cường đi thì tôi cũng rất là băn khoăn. Cái thứ nhất là con gầy quá. Lúc anh Cường đi ra sân bay
mà bác không cần phải học mắt. Mà bây giờ vẫn còn nhớ hình dáng anh Cường đi lúc đấy là một cái áo áo dép màu đen. Thì anh Cường đi rất là nhớ mẹ nhưng anh không thể hiện. Lúc về nhớ con không làm gì được đâu, nhớ lắm. Không biết làm thế nào, chỉ biết khóc, ngậm ngùi khóc. Lúc đấy chỉ có mỗi hai người ở nhà thôi. Còn đây là lúa nhà mình đây. Vừa rồi ngày xưa là 268. Vừa rồi là lúa nhà mình được 2 tạ một xào. Đấy. Nếu bán đi nhà mình dùng có bán đi, nếu tính ra là được 700 một tạ. Con nhìn thấy ruộng nhà mình đây, con cứ yên chí học hành và công tác. Bố mẹ vui lòng. Thì con thấy cái ruộng của mình để con không phải suy nghĩ gì cả. Động viên con học tập công tác tốt. Làm sao bố mẹ mong con sớm như là xây dựng gia đình và có cháu nội để bố mẹ tức là yên tâm và giúp đỡ mùng đấy trong lúc bố mẹ hay còn sức khỏe. Ước gì bây giờ mẹ được gặp con để mẹ ôm con giống như thời ngày xưa mẹ bế con ấy. Em cảm ơn Em ơn em rất nhiều. coi clip này sau anh cảm giác rất thế là nào? cảm động qua lời gửi gắm tình cảm dành cho anh, rất cảm động biết ơn. Thực sự thì em nghĩ là gia đình là một chỗ dựa rất lớn cho mình. Đôi khi nhìn lại cảm thấy nhớ mọi người lắm, đúng không anh? Muốn mua vé máy bay về liền luôn. Đây là một trong những điều bất ngờ mà em cảm thấy rất là yêu thích của chương trình Người Kết Nối. Đó là trong 1 tháng trời, ekip đã chuẩn bị và lên kế hoạch để đưa mẹ anh Cường sang để gặp anh Cường trong bí mật. Trong cái lúc mà mọi người đi quay hình cùng với anh Cường đang ngồi thì trong xe đợi. mẹ anh Cường đứng từ sau để theo dõi anh Cường. Đứng từ sau mà không dám chạy Đứng tới từ luôn. sau đó không, ekip Không hoàn phải, toàn không giữ phải bí không mật. Không cho cho, phép, không chưa cho có tới phép. cái đoạn này. Vậy Chưa chắc tới cái là đoạn này. Yến Khang hình dung là lúc đó là nước mắt của bác Trời ơi, rơi. anh không có kiểu anh không có kiểu tưởng tượng em ngồi trong xe mà anh Cường đứng bên xe, mở cái màn xe ra, cái bác vừa mới thấy anh Cường, cái nước mắt bác rớt xuống, cái nói Cường kìa, làm sao muốn gặp nó, không biết lời gì làm sao. Được cảm giác bác từ cái lúc mà gặp bác ở sân bay là bác đã rất là nôn nóng, rất là kiểu như là hồi hộp, cảm ơn chương trình rối rít biết nói sao mà thương lắm. Đi ra máy bay á, mở cái hành lý ra toàn là đậu xanh rồi đem một đống lạc rồi cá khô rồi mấy cái thứ mà anh Cường thích ăn, mà không hề đem một cái bộ đồ nào cho mình. Trong lúc anh Cường đang nghĩ đến việc muốn được gặp gia đình mình thì ekip đã có một bất ngờ lớn hơn dành cho anh. Trong lúc anh Cường đang trò chuyện với Sĩ Thanh, có một người đang leo thang bộ lên căn hộ của anh. Đó chính là mẹ của anh. Bác vừa xuất hiện trong đoạn clip vừa rồi. Thật ra thì chương trình đã bí mật sắp xếp đưa bác ấy đến Nhật để tạo niềm vui bất ngờ cho anh Cường. Người mẹ đã lặn lội khoảng 3.000 km từ quê hương Việt Nam xa xôi đến đây. Có lẽ đây sẽ là một điều không thể nào ngờ tới được. Vậy hãy chờ xem phản ứng của anh Cường sẽ thế nào. Có thể một dịp nào đó nó quay về thăm gia đình. Thì trong năm nay thì mình sẽ chắc chắn là mình sẽ quay trở về thăm gia đình và người thân. Dạ. Là em hy vọng. Đúng rồi. Không biết các anh có khách mời. Không biết các anh có khách mời. Không biết các anh có khách mời. Con. Anh nghĩ thế. Anh hơi lúng túng đúng không? Không.
bất ngờ cuối cùng mà chương trình muốn tặng anh cũng như là bác. Bác thật sự đã trải qua rất là nhiều khó khăn, hơn 24 tiếng đồng hồ. Anh có lời nào muốn nói với mẹ lúc này không? Thật sự là em thấy bác rất là xúc động, bản thân em cũng rất là xúc động. Em thấy anh có hơi cái kiểu như là bị ngợp, thì anh quá bất ngờ, rất là bất ngờ. Vui anh ơi, con biết ơn mẹ rất nhiều. Nhưng con gầy quá, con gầy lắm. Cố gắng mà con ngày đi ra siêu thị mua một ít hàng để về đây nhà nấu cơm. Mẹ của anh Cường đã đến Nhật từ buổi sáng. Trong lúc anh Cường đưa Sĩ Thanh đi tham quan trường đại học thì bác Khánh, mẹ anh Cường đã đi mua sắm ở một siêu thị gần đó. Dù vẫn còn thấy lạ lẫm ở nước Nhật, nhưng bác Khánh vẫn chịu khó đi mua đồ vì muốn tự tay nấu bữa tối cho con trai của mình. Vậy là nấu ở đâu? Nấu nhà. Ủa, Lúc này là gặp nhau chưa? mẹ anh Cường đã nấu xong rồi. Chắc chắn anh Cường cũng rất nhớ các món ăn quê hương hấp dẫn này. Thôi bây giờ mình ăn cơm thôi. Vâng. Dạ. Em mời gia đình mình ăn cơm ạ. Dạ. Con Một miếng trứng. Cho ăn đi. Không, trứng này ngon, ăn ngon lắm. Không, em trước khi ăn không muốn hửi một thứ mùi thơm nữa. Ăn chay à? Ăn được không cháu? Ngon quá rồi. Ngon quá. Sao anh nấu ăn thế nào? Cũng được đấy. Được cái khéo nấu ăn. Bao lâu rồi gia đình mình mới ngồi ăn cơm quây quần lại với nhau nhỉ? Nếu mà nói thì phải đến gần 2 năm mà con. Năm nay thì anh sẽ về thăm bố mẹ. Dạ. Vậy là bác Năm vui nay lắm. lấy vợ ấy. Thấy chưa? Chứ thường mấy bác ở Tôi ngoài thì bác lúc nào cũng người đó hay dục nhủ cưới vợ lắm. là muốn anh bớt thời gian làm việc lại, bớt nghiên cứu lại mà dành thời gian cho bản thân mình. Cho nên là em nghĩ là ngày mai á gia đình mình sẽ đi chơi một bữa thật là đã. Cũng như bác hôm nay chị bác qua Nhật bác chỉ có ngồi trên xe thôi và núp anh thôi, chưa có được nhìn rõ được đường phố của Nhật đâu. Nên là ngày mai em cũng mới tới đây lần đầu ạ. Ngày mai thì con sẽ dẫn mẹ cả em đi tham quan thành phố Fukuoka, những địa điểm đẹp nhất. Dạ. Lần tới, anh Cường sẽ dắt chúng ta đi tham quan phố xá ở Fukuoka. Cái bữa cơm khá là ấm cúng, nó như là một cái món quà tưởng thưởng khi mà bà đã vượt một cái chặng đường gần hơn 24 giờ đúng không? Đến để nấu một bữa cơm gia đình rất là ấm áp cho một cái anh mà có thể nói là suốt ngày anh đi ăn căng tin, anh chỉ đi ăn ở cửa hàng ở trong, không ăn đồ mẹ nấu bao giờ hết. Và thường là cũng có thi thoảng là tự nấu, cho nên cái bữa cơm này nó rất là ấm áp đối với cá nhân chị của anh nghĩ ấy. mình là những người ngồi xem thôi thì mình cũng đã xúc động như vậy rồi, thì chắc chắn anh Cường là cái nhân vật chính thì anh cũng hạnh phúc và anh cảm nhận được món quà mà Người Kết Nối đã mang đến cho ảnh. Chúng ta xem cái hành trình của cái ngày tung tăng gia đình đoàn tụ và đi chơi. Nhưng mà thời gian phát sóng cũng là hết rồi, cho nên là biết là quý vị khán giả đang rất là chờ đợi để xem là anh Cường cùng với bạn gái, không, anh Cường cùng với lại Người Kết Nối sẽ cùng với lại mẹ của anh ấy sẽ ngày mai bắt đầu cái chuyến hành trình của mình đi như thế nào. Quý vị hãy tiếp tục đồng hành cùng với chương trình của chúng tôi bằng cách gửi những email chia sẻ tâm sự của quý vị, hay là thậm chí là giới thiệu cho chúng tôi những cái nhân vật mà quý vị thấy hay, thật là cảm xúc đến địa chỉ là Người Kết Nối @mcv.com.vn, hoặc là fanpage Người Kết Nối, hoặc là kênh YouTube HTV Entertainment và MCV Media, và nhớ là nhấn subscribe nha. Hẹn gặp lại quý vị vào thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV9. Và đến đây thì chương trình Người Kết Nối của chúng tôi lại một lần nữa mang đến những cảm xúc dâng trào cho quý vị khán giả theo dõi chương trình truyền hình. Và cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng với chương trình này. Nguyên Khang, Sĩ Thanh, diễn viên Cát Tường cùng với Miko Lan Trinh. Xin chào và hẹn gặp lại.